gặp lại người xưa, cà phê quán cũ bình yên đến lạ. Cánh hoa rơi nhẹ vương mắt ai, như phút giây xưa nơi xa ngàn vạn dặm. Cùng vui với ai giờ đây khác bóng, này lối về sao chân nao nề. Kỷ niệm xưa ngày cũ có còn, thời gian trôi đi chẳng chờ ai. Em và tôi thời thanh xuân dài, những ký ức in sâu trong tim. Giờ gặp lại lòng rưng rưng nhớ thương trong từng ánh mắt nhìn. Ngày tháng đâu đâu còn như mộng, nhìn chia sau mỗi người một hướng. Quán cũ này đã không như trước, lòng thấy buồn đời xoay vần khác. Tháng năm đi vội vàng qua lối, niềm mong manh như sương trên lá. Màu sắc đời thay đổi luân phiên, cánh chim trời chưa bao giờ ngừng hát. Cùng vui với ai giờ đây khác bóng, này lối về sao chân nao nề. Kỷ niệm xưa ngày cũ có còn, thời gian trôi đi chẳng chờ ai. Em và tôi thời thanh xuân dài, những ký ức in sâu trong tim. Giờ gặp lại lòng rưng rưng nhớ thương trong từng ánh mắt nhìn. Ngày tháng đó đâu còn như mong, mình chia xa mỗi người một hướng. Quán cũ này đã không như trước, lòng thấy buồn đời xoay vần khác đi. Tháng năm đi vội vàng qua lối, niềm mong manh như sương trên lá. Màu sắc đời thay đổi luân phiên, cánh chim trời chưa bao giờ ngừng hát. Và tối thời thanh xuân dài, những ký ức in sâu trong tim. Giờ gặp lại lòng rưng rưng nhớ thương trong từng ánh mắt nhìn. Hello anh em nha, rất vui được gặp lại anh em. Không khí đây là chúng Tết quá anh em, trời nhẹ nhẹ, râm râm mát mát. Hôm nay thì chắc cũng không có gì chia sẻ, ta đi dạo để mà phố phường thôi. Vào Võ 10 đi. Này đúng nghĩa lang thang, không có mục đích gì anh em ạ. Nhớ ra rồi, đi mua sữa cho con. Ok, thì bây giờ chúng ta sẽ di chuyển sơ qua cái khu vực Nguyễn Thị Định nha anh em.
ta di chuyển về Thiên Đình, sau đó quay về Hoàng Văn Thụ. Anh em ở đây có ai tò mò xem đường Nguyễn Thị Minh Khai thế nào không ta? Đấy, cái đoạn từ Ngô Mây lên với lại đi Thế Tổ. Ok, hôm nay tôi chạy đoạn đó nha. Bình thường đó không phải là cung đường thường xuyên. Hôm nay tôi đang rất có một nỗi băn khoăn về cái kênh cái kênh kiếm tiền của tôi. Đang có một cái video kiếm tiền rất là tốt, nhưng mà vấn đề tôi đang đặt ra là chỉ sau vài hôm nữa thôi nó hết trend thì tôi phải kiếm cái gì để lắp vào đây. Ngày xưa tôi bán rất tốt một mặt hàng bên kia nên mà, nhưng mà dạo gần đây tôi phát hiện ra là cái mặt hàng bên đó tôi không thể nào bán ra được hàng nữa. Đây tôi đang nghiên cứu lại xem thử, tôi phát hiện ra cái mặt hàng nó hot rồi. Đấy, thì cái vấn đề tiếp theo mà tôi sắp gặp phải đó là bây giờ tôi đang lấy một số lượng tiền từ affiliate khá ok, nhưng mà vài hôm nữa thì sao? Đó là một cái phần câu hỏi nhất cả đầu anh em mà không hề đơn giản ở trong cái bối cảnh kiếm tiền trên online. Nó chạy, nó thay đổi liên tục nữa anh em. Cứ nghĩ rằng chúng ta đang tốt thì đến một ngày nào đó anh em sẽ trơ ra không có một đồng luôn. Đấy là nỗi lo lắng của tôi. Thì trong cuộc sống của anh em, chúng ta nếu mà chỉ có một nguồn thu nhập thì nó cũng sẽ là vấn đề lớn nếu như cái nguồn này nó bị sập. Nên đa dạng hóa nguồn thu nhập là một cách thức rất là tuyệt vời. Mà nói thì dễ, chứ còn làm để đa dạng hóa nguồn thu nhập nó rất là kiểu như cần nhiều kiến thức, trải nghiệm, và chúng ta phải xây dựng theo một cái mô hình lâu dài này mà. Không thể muốn là nó có ngay cái nguồn thu nhập được đâu. Đó là cái vấn đề mà rất là nhức đầu. Để giàu, người giàu thì họ sẽ có đa nguồn thu nhập, họ trải qua cái thời kỳ xây dựng đa nguồn thu nhập rồi, hoặc là họ kế thừa một cái mô hình đã có đa nguồn thu nhập rồi. Đấy. Thông thường thì người giàu sẽ có nhiều nguồn thu nhập, rất ít người mà có một nguồn thu nhập để trở nên giàu. Nhưng mà nếu mà có một nguồn thu nhập để trở nên giàu rồi thì họ cũng sẽ phát triển đa nguồn thu nhập để giữ cho cái giàu đó nó bền vững hơn. Người giàu rất hiểu về cái việc là nếu như một ngày nào đó thế giới thay đổi, xã hội thay đổi, thì chúng ta có còn kiếm tiền được trên cái mô típ, trên cái hệ thống, trên cái ngành hàng, trên cái sản phẩm mà chúng ta đã làm ra hay không. Đấy. Ngành sản xuất thì họ sẽ luôn luôn cải tiến mẫu mã để chạy theo. Ngành phân phối thì họ sẽ luôn luôn chỉnh hóa mô hình, cải thiện hóa mô hình, cách tiếp cận. Đấy. Bất cứ cái mô hình, cái hình thức nào đi nữa thì nó liên tiếp luôn luôn vận hành và nó không hề dừng lại. Mình có một anh bạn, ảnh làm hồi xưa ảnh làm lớp trưởng của mình. Bây giờ thì nói chung ảnh thì mình không biết ảnh giàu hay không, nhưng mà mình phát hiện này là ảnh đang trên đường giàu. Vì đơn giản thôi, họ đang đa dạng hóa nguồn thu nhập một cách rất là tốt. Đầu tiên ảnh đi làm ở Hòa Phát anh em ạ. Đấy, phát triển lên là trưởng ca, thu nhập khá là ổn rồi. Tại bắt đầu anh có sở thích chơi chim. Đấy, anh vẫn chơi chim, đồng thời anh bắt đầu bán chim anh em ạ, phân phối thương chim, rồi thức ăn cho chim. Đấy là nguồn thu nhập thứ hai. Nguồn thu nhập thứ ba của anh là hiện tại anh đang tiếp tục mở một cái cửa hàng, về kim khí để tiếp tục kinh doanh. Thì có thể là giai đoạn này anh chưa giàu với cái mô típ và cách thức vận hành như vậy. Chấp nhận rủi ro để phát triển thì ảnh sau này cái khả năng cái nguồn tiền của ảnh nó sẽ tích góp liên tục, và nếu như nó ổn định ở một cái mô típ, cái mô hình này, thì ảnh lại tiếp tục mở rộng thêm cho những cái cơ sở và kiến thức ảnh liên tục nâng cao. Đó, mình thấy đó là hay nha anh em. Rồi mình cũng có một người bạn ấy, có một anh bạn ngày xưa là cái thời mà tụi mình còn xài cục gạch thì ảnh đã xài iPhone 13.
thì anh này anh có một cái nền tảng rất là tốt, nhưng mà anh học thì không giỏi đâu anh em. Nhưng mà khi mà anh đi các cái kênh kiếm tiền gọi là mới nhất thì anh luôn là đời đầu, kiếm rất là nhiều tiền. Ngày xưa mình chặt vật với số tiền đầu tư chứng khoán là 100 triệu để mình tăng lên, thì anh đã có 500 triệu để mua Vinhome và nói với tôi này tôi mua tôi bỏ đó đến khi nào giàu được tính tiếp. Tại vì anh không có một cái áp lực về tiền anh em ạ. Anh tiếp xúc liên tục với lại các cái mô típ kiếm tiền mới, và 500 triệu đó là khá là nhỏ. Tại vì như theo tôi án chừng anh cái kiểu như anh em để họ biết về cái vườn sầu riêng nhà anh, thì từ cái hồi trước đó thì mỗi năm gia đình tầm dư ra tầm khoảng 3 đến 5 tỷ rồi. Nhà anh chỉ hai anh em trai rồi, rất là hay. Nhưng ấy tôi muốn nói đó là anh liên tục, anh mặc dù ở cơ anh giàu đó nhưng mà anh liên tục tìm kiếm những cái mới anh em đầu tư phát triển. Đó là có hai cái người, một là cái mô hình họ anh đã gọi là đi từ tích lũy đi lên, và hai là xây dựng từ cái nền. Thì hai cái tư tưởng đó nó đều phát triển theo hướng đa cái nguồn thu nhập và tiếp cận. Mỗi người có một cách tiếp cận khác, nhưng mà đó là cái con đường để họ đi tới giàu có. Mình vẫn hay theo dõi họ để mình học hỏi. Vì những người quanh tay tôi không cần quá nhiều. Ok thôi, tôi xin phép dừng ở đây nha. Tôi sẽ đi mua ít sữa cho con gái tôi. Ok. em như gió dù em